Đến chịu cái ông nào ông làm không. Nào, nhắm mắt vào ấy, đi đi. Tí nữa thì lại được gặp tổ tiên. Wow, ôi trời ơi, như vậy là những em gái xinh tươi đang làm gì đây? Ôi, em mặc váy đẹp chưa? Ôi trời. Ủa thế nào này, đi thử váy cưới thế nào mà lại ấy nè, hàng họ ấy vậy nát hết này. Ủa, đấy cho bạn thấy chưa? Giờ này là làm Grab nó áp lực lắm bây giờ, công việc bây giờ nó khó khăn nha. Làm đây chở người thấy áp lực cái này, đằng sau áp lực từ đằng trước, đằng sau này áp lực từ mọi người này, áp lực từ ngực cụt cha hoa smart thế. Ui rồi gì này, gió mạnh thế. Ui má mày thả tao ra mà đưa đi vô này. Chà, tao lè ngay. Trời ơi, cứu tôi trời ơi, chết tôi trời ơi. Không lo, cứ lên đi, không cần lo, tao tay lái vững, mày lo gì nhỉ? Cứ bình tĩnh, trời ơi, rồi.